Ban thường vụ Quyện đoàn Cờ Đỏ phối hợp với Cụm thi đua số 4 Thành đoàn Cần Thơ tổ chức ra quân hưởng ứng Ngày Chủ nhật xanh toàn quốc lần thứ tư năm 2023 với chủ đề chung tay làm cho thế giới sạch hơn. Trong ngày ra quân, tuổi trẻ Quyện Cờ Đỏ triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa, chung tay thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu, như trồng 500 cây hoa Quỳnh Anh trên đường tỉnh 922, thu gom rác thải tại các tuyến đường thuộc khu dân cư xã Đông Hiệp, đồng thời lồng ghép tuyên truyền vận động người dân tích hợp hưởng ứng tham gia bảo vệ môi trường.